evening class. Today is Saturday, August 17th, 1996. Các bạn và các em thân mến, thầy Hoàng và các em lại gặp nhau trong chương trình Tiếng Anh cho người Việt English for Vietnamese. Đây là chương trình dạy tiếng Anh được phát sóng định kỳ trên kênh VNCBRT2 nhằm giúp người học, các em học sinh và sinh viên đã có trình độ sơ đẳng rèn luyện, nâng cao khả năng tiếp nhận và sử dụng tiếng Anh trong học tập cũng như trong giao tiếp hàng ngày. Giáo trình được sử dụng trong chương trình là Family Album USA với các tình huống giao tiếp gần gũi trong cuộc sống, giúp người học tiếp thu tiếng Anh một cách tự nhiên và hiệu quả bằng tiếng Anh Mỹ. Trong mỗi bài học, chúng ta sẽ cùng luyện tập 4 kỹ năng cơ bản: nghe, listening, nói, speaking, đọc, reading và viết, writing, đồng thời tìm hiểu thêm về văn hóa và cách sử dụng tiếng Anh trong thực tế. Chúc các bạn và các em có một buổi học thật bổ ích và thú vị. Bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu bài học hôm nay. Episode 13, A Real Steward, một người nhà steward thực thụ. Trong bài học hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi những diễn biến trong gia đình Stewart khi mọi người hân hoan chào đón thành viên mới của gia đình là bé Max, con của Richard và Marilyn, đồng thời là người chắt đầu tiên của ông Malcolm. Qua những tình huống giao tiếp gần gũi trong cuộc sống hàng ngày, các em sẽ được làm quen với những mẫu hội thoại về gia đình, cách chúc mừng, trò chuyện và bày tỏ tình cảm đối với em bé mới sinh. Thông qua bài học, các em sẽ học thêm một số từ vựng liên quan đến trẻ sơ sinh, các đơn vị đo lường và hệ thống đo lường thường được sử dụng tại Hoa Kỳ. Về ngữ pháp, chúng ta sẽ tìm hiểu cách sử dụng cấu trúc đồng tình với so và neither, đồng thời luyện tập cách dùng trợ động từ thay thế trong hội thoại. Trước hết, thầy sẽ cùng các em luyện nghe hiểu. Mời các em theo dõi đoạn băng, chú ý lắng nghe cách phát âm của các nhân vật và ghi lại những từ vựng cũng như các mẫu câu mới xuất hiện trong bài. What do people usually prepare for a new baby? Newborn, newborn, newborn. Pound, pound, pound. Ounce, ounce, ounce. Inch, inch, inch. Baby outfit, baby outfit, baby outfit. TLC, tender loving care. TLC, tender loving care. TLC, tender loving care. Bassinet, bassinet, bassinet. Motto, motto, motto. Look! He's got Richard's eyes! Babies usually have some of their parents' features. Don't you think newborn babies are adorable? Sure they are. Oh, it's already 4:30. Marilyn and Richard will be home any second now. So, what should we do? Make sure they never speak again. Nhà đài thông báo, gần đây, trên địa bàn tỉnh Hà Tây, tỉnh Hải Hưng, thủ đô Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra nhiều vụ án mạng nghiêm trọng chưa xác định được nguyên nhân. Theo ghi nhận của các cơ quan chức năng, số vụ việc có xu hướng gia tăng. Các nạn nhân chủ yếu là người trưởng thành và trẻ nhỏ. Để bảo đảm an toàn, đề nghị đồng bào hạn chế ra ngoài vào ban đêm, không đến và để cho các con em lai vãng các khu vực vắng vẻ. Đề nghị toàn thể nhân dân nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng ngừa sau đây. Bước 1. Hạn chế ra khỏi nhà vào ban đêm nếu không thật sự cần thiết. Bước 2. Không mở cửa hoặc cho người lạ vào nhà khi chưa xác minh được danh tính.
Bước 3. Nếu phát hiện có dấu hiệu cảm thấy đang bị theo dõi, nhanh chóng di chuyển đến nơi đông người hoặc báo ngay cho cơ quan gần nhất để được bảo vệ. Bước 4. Quý vị hãy giữ TV luôn trong trạng thái bật và tự sát ngay sau khi thấy thông báo này để chúng tôi khắc phục sự cố hiệu quả hơn. Mời quý vị theo dõi bản tin cuối ngày. Vào rạng sáng thứ Sáu hôm qua, ngày 16 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Hải Hưng đã xảy ra một vụ thảm án đặc biệt nghiêm trọng tại một gia đình kinh doanh vàng bạc, khiến 8 người tử vong và 3 người bị thương hoặc may mắn sống sót. Theo thông tin mới nhất được cơ quan chức năng tỉnh Hải Hưng cung cấp với phóng viên đài phát thanh truyền hình VNCBRT, vụ việc được phát hiện vào sáng ngày hôm qua khi chị Đỗ Thị Kim, 35 tuổi, vợ của nạn nhân Đỗ Tiến Hoàng đến nhà chồng để đưa đồ ăn. Tuy nhiên, bà nhận thấy căn nhà bỗng yên tĩnh đến bất thường. Biết có chuyện chẳng lành, bà đã nhờ những hàng xóm xung quanh giúp bà. Tại đây, bà Kim và người dân đã phát hiện 8 thi thể người thân trong gia đình. Ngay sau đó, bà nhanh chóng báo tin cho cơ quan chức năng. Các nạn nhân tử vong được xác định gồm ông Đỗ Văn Sang, 68 tuổi, bà Lê Thị Phượng, 65 tuổi, vợ của ông Sang, ông Đỗ Tiến Thanh, 40 tuổi, anh chồng của bà Kim, bà Nguyễn Thị Hằng Miên, 37 tuổi, vợ ông Thanh, chị Nguyễn Phương Xuyên, 18 tuổi, người yêu mới quen của anh Đỗ Quốc Bình, anh Đỗ Tiến Hoàng, 37 tuổi, vừa là chồng chị Kim, vừa là giảng viên dạy tiếng Anh tại một cơ sở giáo dục trên địa bàn, cháu Đỗ Quốc Tuấn, 16 tuổi và cháu Đỗ Thị Liêm, 1 tuổi. Được biết, gia đình ông Sang có hoạt động kinh doanh vàng bạc tại tiệm vàng Thanh Hoàng trên địa bàn tỉnh Hải Hưng. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Hải Hưng đã nhanh chóng có mặt, phong tỏa khu vực và tiến hành khám nghiệm hiện trường. Qua kiểm tra ban đầu, cơ quan điều tra phát hiện nhiều đồ đạc trong căn nhà bị xáo trộn. Một số khu vực có dấu hiệu cho thấy các nạn nhân đã chống cự trước khi vụ việc xảy ra. Tại các phòng trong căn nhà, lực lượng điều tra phát hiện nhiều dấu vết đang được thu thập để phục vụ công tác giám định. Hiện toàn bộ khu vực xảy ra vụ án vẫn được bảo vệ nghiêm ngặt. Theo nhận định sơ bộ thì qua công tác khám nghiệm hiện trường và tử thi, chúng tôi xác định bước đầu 3 nạn nhân gồm ông Sang, bà Phượng và bà Xuyên đều có dấu hiệu bị tấn công vào đầu bằng chày. Riêng 2 ông bà còn có thêm những dấu vết do vật sắc gây ra trên vùng bụng, hiện đang được tiếp tục giám định. Đối với bà Xuyên, trên cơ thể nạn nhân không ghi nhận dấu hiệu chảy xước đáng kể.
Thi thể chị dâu nằm trên sàn gần phòng ngủ hai cháu bé, thi thể cháu trai nằm trên giường và cháu gái nằm trong nôi. Trên cơ thể cả ba có nhiều vết cào cấu, mặt bị rạch nát, nhiều vết cắt ở cổ. Còn ông Thanh và anh Hoàng bị trói trên ghế tại phòng khách và bị hung thủ dùng tấm rèm siết cổ đến ngạt thở. Thi thể ông Thanh bị đứt đầu, mất 10 ngón tay và 10 ngón chân. Anh Hoàng bị 2 con dao gọt hoa quả đâm vào hai mắt, dẫn đến mất máu nhiều và tử vong. Qua khám xét hiện trường, lực lượng điều tra đã phát hiện và thu giữ một con dao được xác định là dao Thái Lan, một chiếc chày dùng để đập nước đá có những vết màu đỏ nghi là máu, được tìm thấy tại khu vực nhà bếp. Hiện chúng tôi chưa thể đưa ra kết luận cuối cùng về diễn biến vụ án. Cơ quan điều tra đang khẩn trương đối chiếu các dấu vết tại hiện trường với lời khai của những người có liên quan, đồng thời tiếp tục truy tìm đối tượng gây án. Trong số những người có mặt trong gia đình vào thời điểm xảy ra vụ việc, có cháu Đỗ Quốc Bằng 13 tuổi là con của anh Hoàng và chị Kim. Cháu Bằng may mắn sống sót sau khi bị thương và hiện đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu. Theo thông tin ban đầu, trong đêm xảy ra vụ án, cháu Bằng đã phát hiện những dấu hiệu bất thường và tìm cách sử dụng điện thoại để cầu cứu, nhưng không may bị hung thủ phát hiện và chặt tay phải của cháu. Sau đó, cháu tìm được nơi ẩn náu trong căn nhà và được lực lượng chức năng phát hiện. Cơ quan chức năng cho biết tình trạng của cháu Bằng đang được các bác sĩ theo dõi. Một người khác may mắn không có mặt tại hiện trường là anh Đỗ Quốc Bình, 18 tuổi, con trai của ông Đỗ Tiến Thanh và bà Nguyễn Thị Hằng Miên. Theo thông tin từ gia đình, vào thời điểm xảy ra vụ án, anh Bình đang đi công tác xa. Qua kiểm kê ban đầu, cơ quan chức năng xác định một lượng vàng bạc, tiền mặt cùng một số tài sản có giá trị của gia đình đã bị lấy đi. Từ những dấu vết thu thập được, cơ quan điều tra nhận định vụ việc có dấu hiệu của một vụ cướp vàng bạc và tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng. Các nạn nhân có khả năng đã bị tấn công nhằm ngăn cản việc chống cự và che giấu hành vi cướp tài sản. Tuy nhiên, sau hơn một ngày kể từ khi vụ án được phát hiện, danh tính và tung tích của hung thủ vẫn chưa được xác định. Lực lượng công an tỉnh Hải Hưng hiện đã triển khai nhiều tổ công tác, tiến hành rà soát khu vực xung quanh hiện trường, lấy lời khai của những người có liên quan và kiểm tra các mối quan hệ của gia đình nạn nhân, đồng thời rà soát các cơ sở mua bán vàng bạc và những địa điểm có khả năng tiêu thụ số tài sản nói trên tại Hải Hưng và các địa phương lân cận. Vụ thảm án đã khiến khu dân cư nơi gia đình các nạn nhân sinh sống chìm trong không khí tang thương. Người dân địa phương vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự việc xảy ra tại một gia đình vốn được biết đến với hoạt động kinh doanh vàng bạc. Hiện chị Đỗ Thị Kim cũng đang được người thân chăm sóc sau cú sốc lớn. Trong khi đó, anh Đỗ Quốc Bình đã trở về địa phương sau khi nhận được tin dữ về gia đình. Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm và các thủ tục cần thiết, thi thể của các nạn nhân sẽ được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự. Ban biên tập chương trình thời sự buổi tối cùng Đài Phát thanh Truyền hình VNCP RT xin chân thành chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.